Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Chúng tôi rất hân hạnh được đồng hành cùng quý vị trong hành trình nâng cao hiểu biết về sức khỏe sinh sản. Đặc biệt là những vấn đề nhạy cảm nhưng vô cùng quan trọng đối với người phụ nữ trong giai đoạn mang thai. Nếu đây là lần đầu tiên quý vị đến với kênh, xin hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những chia sẻ chuyên sâu, hữu ích và nhân văn nhất từ đội ngũ chuyên gia của chúng tôi. Và hãy ở lại đến cuối video hôm nay vì tôi sẽ cùng quý vị đi sâu vào một chủ đề mà mỗi câu nói đều là sự lắng đọng. Mỗi thông tin đều được cân nhắc kỹ lưỡng bằng trái tim của người thầy thuốc. Và sự thấu hiểu của người đồng hành, đó là vấn đề đình chỉ thai nghén ở các trường hợp thai bệnh lý khi thai đã lớn hơn 12 tuần tuổi. Trước tiên, xin được chia sẻ rằng đây là một nội dung khó, không chỉ vì tính chất y khoa phức tạp mà còn vì nó chạm đến cảm xúc rất sâu của người mẹ, người cha và cả đội ngũ y tế. Quyết định đình chỉ thai nghén trong trường hợp thai có bất thường sau tuần thứ 12 không bao giờ là điều dễ dàng. Nhưng hiểu đúng, hiểu đủ và hiểu bằng cả tình yêu thương là cách giúp chúng ta đi qua một giai đoạn đầy thử thách bằng sự bình an và nhân bản. Từ góc nhìn chuyên môn, thai bệnh lý được xác định khi có các bất thường di truyền nghiêm trọng, dị tật cấu trúc không hồi phục, hoặc những tình trạng khiến thai nhi không thể sống sót sau sinh hoặc có tiên lượng sống kém nặng nề. Các chẩn đoán này thường được phát hiện thông qua siêu âm hình thái học quý 2, các xét nghiệm sàng lọc trước sinh như triple test, NIPT, chọc ối phân tích nhiễm sắc thể và trong một số trường hợp là kết quả của hội chẩn đa chuyên khoa. Sau tuần thứ 12, thai đã bước vào giai đoạn ổn định hơn về mặt sinh lý, tử cung phát triển lớn hơn. Và việc đình chỉ thai cần được thực hiện tại các cơ sở y tế đủ điều kiện chuyên môn, được cấp phép thực hiện theo đúng quy định của pháp luật hiện hành. Theo thông tư 31/2018 TT-BT và các hướng dẫn chuyên môn cập nhật, chỉ những cơ sở tuyến tỉnh, tuyến trung ương có ekip được đào tạo bài bản, đầy đủ phương tiện cấp cứu và hỗ trợ tâm lý mới được thực hiện kỹ thuật đình chỉ thai lớn. Về mặt y học, việc can thiệp ở thai trên 12 tuần thường áp dụng các phương pháp đình chỉ bằng thuốc phối hợp cơ học hoặc ngoại khoa, tùy vào tuổi thai, tình trạng sức khỏe của mẹ và tiên lượng từng trường hợp. Phương pháp phổ biến hiện nay là gây chuyển dạ bằng thuốc nhóm prostaglandin như misoprostol hoặc mifepristone kết hợp với theo dõi sát sao trong môi trường vô trùng, có khả năng can thiệp khi cần thiết. Một số trường hợp đặc biệt như nhau tiền đạo, vết mổ cũ hoặc rối loạn đông máu cần phải hội chẩn sản khoa kỹ càng để lựa chọn phương án an toàn nhất. Mỗi ca đình chỉ thai đều là một cuộc hành trình can thiệp mà ở đó, người bác sĩ không chỉ làm nghề bằng bàn tay mà bằng cả trái tim thấu cảm và hiểu biết về nỗi đau người mẹ phải đi qua. Bên cạnh yếu tố chuyên môn, yếu tố tâm lý cần được nhìn nhận một cách sâu sắc. Người phụ nữ khi phải đối diện với việc ngừng thai kỳ không chỉ mất đi một sự sống nhỏ bé mà còn là sự chia lìa với giấc mơ làm mẹ đang dang dở. Vì thế, hỗ trợ tâm lý, tư vấn trước, trong và sau khi đình chỉ thai là một phần không thể thiếu trong quá trình chăm sóc toàn diện. Chúng tôi, những người làm nghề y, hiểu rằng không có một can thiệp nào là nhẹ nhàng nếu không có sự thấu hiểu và đồng hành của những người xung quanh. Cũng không thể không nhắc đến vai trò của người thân, của người bạn đời trong việc giúp người mẹ vượt qua giai đoạn này. Sự cảm thông, lắng nghe và đồng hành sẽ là liều thuốc chữa lành hiệu quả hơn bất cứ loại dược phẩm nào. Đừng để người phụ nữ đi qua giông bão một mình, bởi nếu có điều gì khiến một người mẹ mạnh mẽ hơn cả nỗi đau, thì đó chính là vòng tay ấm áp của gia đình. Sau khi đình chỉ thai, người mẹ cần được theo dõi sát về huyết áp, tình trạng co hồi tử cung, dịch âm đạo và các dấu hiệu nhiễm trùng. Bên cạnh đó là chăm sóc dinh dưỡng, phục hồi thể chất và đặc biệt là sức khỏe tinh thần. Tái khám sau 2 tuần để đánh giá tử cung và kiểm tra tổng trạng là cần thiết để đảm bảo không có biến chứng tồn lưu. Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào như sốt, đau bụng dữ dội, ra máu kéo dài, hãy đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám kịp thời. Quý vị thân mến, chúng tôi biết rằng khi nhắc đến đình chỉ thai, dù là trong trường hợp thai bệnh lý, vẫn luôn có những góc khuất trong lòng người mẹ, những cảm giác tội lỗi, day dứt, thậm chí tự trách mình. Nhưng xin hãy hiểu rằng không ai mong điều đó xảy ra. Và nếu điều đó xảy ra, thì quyết định này, nếu được đưa ra trên nền tảng y khoa chính xác và bằng tình yêu thương bảo vệ mẹ khỏi những đau đớn về sau, chính là một sự dũng cảm cao cả.
Không ai yêu con hơn mẹ, và cũng không ai muốn con phải chào đời trong bất hạnh, phải gánh những thiệt thòi khi sự sống không trọn vẹn. Vì vậy lựa chọn dừng lại đôi khi là một cách khác để yêu con. Tôi hy vọng rằng video hôm nay không chỉ mang đến cho quý vị những kiến thức chuyên môn chuẩn xác, cập nhật mà còn góp phần xoa dịu nỗi lòng, thắp lên sự đồng cảm và thấu hiểu. Nếu quý vị đang có người thân, người bạn hay chính bản thân mình rơi vào hoàn cảnh cần được tư vấn kỹ lưỡng hơn về thai kỳ có bất thường, đừng ngần ngại tìm đến các cơ sở y tế chuyên khoa để được hỗ trợ. Và cũng đừng quên rằng kênh An Toàn cho mẹ, sức khỏe cho con luôn ở đây để lắng nghe, đồng hành và mang lại những giá trị chân thành nhất về sức khỏe sinh sản. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh, chia sẻ tới những người đang cần và để lại câu hỏi dưới phần bình luận. Tôi và các chuyên gia của chương trình sẽ tiếp tục trở lại với những video chuyên sâu, thực tế và đầy tình người. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chủ đề tiếp theo, nơi chúng ta không chỉ nói về y học mà còn nói bằng cả trái tim.